Thằng ơi, hả? Nghe nè. Đây bắn từ cái hiu quá mày, buồn ngủ quá mày. Tao này nha. Thôi mà bắn thua với mình là tao buồn lắm á. Từ dưới mà chạy lên đây là buồn lắm đó. Mẹ vô quán 50 kg. 60 đấy. Coi xong với chị dọn lên liền. Đang chật cái dưới mà buồn. Tao thấy tao buồn lắm á. Nó bắn kiểu gì vậy mày? Được không? Coi chờ nó nói cục dây cái nào nấy chắc cả 100 m. Con kiểu như vậy trời đi. Thôi cầm luôn đi, tao bên nãy giờ vậy xem của tao. Từ xử rồi, tao mỏi. Đứng dưới kia một xíu. À. Đứng đây với cái đèn cá. Xin bằng bên nữa. Phải có thời gian nó chạy lên Cần Thơ á mày. Buồn hơn người đó là nhiều. Mày dầm giống bông vàng thọ không? Dạ. Dầm giống bông vàng thọ không? Sao biết tại sao dưới mình sống rồi trên này mà lâu về đó. Mày leo lên cây đó chặt cái đoạn cây. Tán nó bự. Tung quả cắt không.
Đưa là cao khác ha.